Chào mọi người quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Kết thúc tập trước, sau khi dùng thủ pháp kim châm điểm huyệt, Tần Trần đã giúp Hứa Bác đẩy được độc khí ra ngoài. Sau một lát, Hứa Bác liền nhảy khỏi giường hướng Tần Trần hành lễ nói, cảm ơn tiểu huynh đệ cứu mạng. Lúc này, Hứa Chính đang không hiểu chuyện gì xảy ra, lại thấy được Hứa Bác nhảy xuống khỏi giường, sinh long hoặc hổ như vậy thì không khỏi hoảng sợ nhìn Tần Trần. Đối với cảm kích của Hứa Bác, Tần Trần liền nói, độc tố trong người trưởng lão đã được trừ hơn phân nửa, nhưng muốn khỏi hoàn toàn thì phải đợi Tiêu Nhã mang linh dược về, sau đó ta sẽ luyện chế một quả đan dược cho trưởng lão. Nghe Tần Trần nói vậy, Hứa Bác cũng yên tâm hơn nhiều. Sau đó, hắn hướng Tần Trần hỏi, thủ pháp ép độc vừa rồi của Tần Trần là gì? Thấy không chỉ có Hứa Bác, mà mọi người ở đây đều tò mò muốn biết, Tần Trần liền nói đó là thủ pháp kim châm điểm huyệt. Nghe Tần Trần nói xong, Hứa Bác hơi thất thần một chút, vì cũng là luyện dược sư nên hắn hiểu rõ độ khó của kim châm điểm huyệt này là cực cao. Cho nên đến giờ phút này, Hứa Bác triệt để bội phục Tần Trần, không còn coi Tần Trần là một thiếu niên nữa. Đúng lúc này, Tiêu Nhã đi thu mua linh dược cũng đã trở về. Khi nàng nhìn thấy Hứa Bác có thể xuống giường đi lại thì vui mừng không thôi. Sau đó nàng liền nói, linh dược đã thu được gần đủ, chỉ có 2-3 loại trong đan các hiện tại không có, nên nàng đã cho người ra ngoài mua về, chắc phải tầm 2 đến 3 ngày nữa mới có. Khi biết 2 đến 3 ngày nữa mới đủ nguyên liệu luyện đan, khiến Hứa Bác cũng có chút sốt ruột. Thấy biểu hiện đó của Hứa Bác, Tần Trần liền động viên hắn vài câu, sau đó nói có việc muốn nhờ Hứa Bác giúp. Rồi Tần Trần liền đi luôn vào trọng tâm, hắn nói, không biết ở đan các có nghi nan thạch bích không, nếu có thì ở trên đó có nghi vấn của các chủ không? Tần Trần vừa nói xong, Hứa Bác liền trả lời luôn, hắn nói tại đan các có nghi nan thạch bích, trong đó cũng có nghi vấn của các chủ viết trên đó, nhưng mà Tần Trần huynh đệ hỏi vấn đề đó làm gì? Lúc này, Tần Trần mới trầm giọng nói, ta đến đây là muốn xông nghi nan thạch bích. Khi nghe Tần Trần muốn đi xông nghi nan thạch bích, khiến ba người Hứa Bác, Tiêu Nhã, Vương Trung sắc mặt đều trắng bệch ra, toàn thân run rẩy. Đứng cạnh thấy biểu hiện đó của ba người, Hứa Chính liền lên tiếng hỏi, chỉ là xông nghi nan thạch bích thôi, có gì đâu mà các ngươi hốt hoảng như vậy. Biết Hứa Chính không phải luyện dược sư, nên Tiêu Nhã tiến lên giải thích, nàng nói, khiêu chiến nghi nan thạch bích cũng tương đương như khiêu chiến vị trí các chủ. Chỉ cần trả lời được một vấn đề liền trở thành các chủ danh dự, còn nếu trả lời được 2 vấn đề trở lên thì lập tức được lên làm các chủ. Nhưng nếu mà trả lời sai, thì các chủ Trác Thanh Phong sẽ không tha thứ cho hắn. Còn về phía người giới thiệu là sư tôn, thì không cần nghĩ cũng đoán được hậu quả rồi. Hứa Chính nghe Tiêu Nhã nói có vẻ rất nghiêm trọng, nên sau một lúc suy nghĩ hắn lại hỏi. Nếu nghi nan thạch bích ngay cả đến các chủ cũng không giải được, vậy chỉ cần Tần Trần cứ trả lời bừa là được, vì có ai biết đúng sai đâu. Nghe Hứa Chính nói vậy, Tiêu Nhã thở dài một hơi rồi nói. Nếu được như vậy thì đã tốt, câu trả lời của Tần Trần sẽ được đem lên đan các tổng bộ để xem xét. Ở đó có Dược Vương hoặc Dược Hoàng sẽ xem câu trả lời của hắn, nếu đáp án không đúng hẳn, nhưng có một ít đạo lý thì còn coi là thông qua. Còn nếu mà viết bừa vào, khiến đan các tổng bộ trút giận xuống thì phân bộ này cũng tiêu luôn. Về phía Hứa Bác, do thương thế chưa khỏi hẳn, với lại Tần Trần đã có ơn cứu mạng hắn, nên lập tức hắn đáp ứng với yêu cầu này của Tần Trần luôn. Thấy Hứa Bác trưởng lão đã đáp ứng, Tần Trần liền hỏi Hứa Bác các tư liệu liên quan đến các chủ và nguyên nhân các chủ bị giáng xuống phân bộ này. Sau khi đã có đủ thông tin, Tần Trần cùng Hứa Bác đi đến đại điện đan các để xông nghi nan thạch bích. Khi đám người vừa tiến vào đại điện thì khiến không ít người kinh ngạc, không biết vì nguyên nhân nào mà Hứa Bác đang nằm liệt giường hôm nay lại chạy nhảy khỏe thế. Quay lại vấn đề chính, khi vừa đến nơi, Hứa Bác liền gọi Cố Huân ra, bảo hắn lập tức mở nghi nan thạch bích. Thấy chuyện này có phần quan trọng, nên Cố Huân cũng khuyên Hứa Bác suy nghĩ cho kỹ. Nhưng thấy Hứa Bác vẫn kiên quyết muốn khiêu chiến nghi nan thạch bích, nên Cố Huân cũng đành phải mở ra. Cửa vào vừa mở, Hứa Bác liền hướng Tần Trần nói, tiểu huynh đệ, nếu muốn khiêu chiến nghi nan thạch bích thì xin mời vào. Lúc này, thấy người khiêu chiến nghi nan thạch bích không phải Hứa Bác, làm cho Cố Huân rất tức giận nói. Hứa Bác trưởng lão, ngươi để cho một tiểu tử 5 quốc xông nghi nan thạch bích, chẳng phải là coi nghi nan thạch bích là trò đùa sao? Dứt lời, Cố Huân liền tiến lên ngăn cản Tần Trần lại. Nhưng đúng lúc này, Hứa Chính nhanh chân hơn tiến lên cản lại Cố Huân, như vậy là Tần Trần đã thuận lợi tiến vào nghi nan thạch bích. Khi Tần Trần vừa vào thì có một tiếng chuông vang lên. Tiếng chuông vừa vang lên liền kinh động rất nhiều trưởng lão đang bế quan cũng đi ra, trong số đó cũng có Kim Nguyên trưởng lão. Vừa đến nơi, thấy Hứa Bác đang chạy nhảy, thì hắn không khỏi thất kinh, không biết chuyện gì đang xảy ra, chẳng lẽ độc mà lãnh gia hạ trên người Hứa Bác là đồ rẫm sao? Không lâu sau đó, các chủ đan các Trác Thanh Phong cũng xuất hiện. Đang không vui chuyện bị tổng bộ giá xuống đây, kèm thêm chuyện hắn đang luyện một lò đan sắp thành, lại bị tiếng chuông kinh động làm hỏng mất, nên bây giờ sắc mặt hắn hết sức đáng sợ.
Thấy đám trưởng lão cung kính hành lễ, Trác Thanh Phong cũng không thèm để ý, rồi hắn lạnh giọng hỏi, chuyện gì đang xảy ra?